Có một sự thật âm thầm đang khiến giới phân tích quân sự toàn cầu phải bối rối, một hiện tượng kỳ lạ đến mức ngay cả những chuyên gia hàng đầu cũng tránh đưa ra câu trả lời rõ ràng. Tại Xinjiang, sau những cánh cửa thép được bảo vệ bằng nhiều tầng an ninh tuyệt đối, Trung Quốc đã cho ra đời J-35 với tốc độ nhanh đến mức toàn bộ các mô hình dự đoán của phương Tây đều bị phá vỡ. Làm sao một tiêm kích tàng hình thế hệ 5 thứ vốn cần hàng thập kỷ nghiên cứu và hàng ngàn thử nghiệm lại xuất hiện như thể đã được chuẩn bị từ rất lâu? Điều gì đang diễn ra bên trong tổ hợp mà ngay cả vệ tinh do thám hiện đại nhất cũng không thể nhìn thấu? Phải chăng có một bước nhảy công nghệ vượt thời đại, Trung Quốc đang sở hữu công nghệ mà phương Tây hoàn toàn không biết, hay một chương trình bí mật đã được vận hành âm thầm suốt nhiều năm? Điều đáng lo ngại nhất là những gì thế giới nhìn thấy có lẽ chỉ là phần nổi của một kế hoạch lớn hơn rất nhiều. Và trước khi tiếp tục mở tập hồ sơ tuyệt mật này, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những tiết lộ mà truyền thông chính thống chưa bao giờ dám nói tới. Khi nhắc đến những chương trình phát triển tiêm kích tàng hình thế hệ 5, phần lớn chuyên gia đều mặc định rằng đây là những dự án đòi hỏi thời gian kéo dài hàng chục năm, tiêu tốn nguồn lực khổng lồ và thường xuyên gặp vô số trở ngại kỹ thuật. Thế nhưng, một điều đi ngược với mọi logic công nghiệp quốc phòng đã diễn ra ngay trước mắt thế giới. Trung Quốc đã đưa J-35 từ một mẫu thử mờ nhạt bước thẳng vào sân khấu quân sự toàn cầu với tốc độ khiến giới phân tích phương Tây buộc phải xem lại toàn bộ mô hình dự đoán của mình. Để hiểu được vì sao quá trình này lại nhanh đến như vậy, cần phải lần trở lại nền tảng ban đầu mà J-35 được xây dựng dựa vào, cùng những yếu tố sâu xa bên trong chuỗi phát triển mà Trung Quốc đã âm thầm chuẩn bị từ nhiều năm trước. Trước hết, J-35 không được sinh ra từ con số 0, đằng sau nó là FC-31, một dòng tiêm kích tàng hình thử nghiệm đã bay từ đầu thập niên 2010. FC-31 không phải là mẫu máy bay xuất sắc, nhưng nó chính là giai đoạn nền tảng mà Trung Quốc dùng để thử nghiệm hình dáng khí động học, vật liệu hấp thụ radar, thiết kế vũ khí trong khoang và cấu trúc khung vỏ dành cho một tiêm kích tàng hình tầm trung. Những điểm mà phương Tây xem là thất bại ở FC-31, Trung Quốc lại xem như bài học giá trị để tinh chỉnh thành J-35. Nhờ đó, giai đoạn tốn nhiều thời gian nhất của một chương trình máy bay chiến đấu, giai đoạn tìm hình dạng tối ưu, phân tích ổn định khí động, xác định cấu trúc chịu lực đã được thực hiện từ nhiều năm trước. Khi quyết định biến FC-31 thành J-35, họ đơn giản là bắt đầu từ một nền móng đã được thử nghiệm thực tế, giúp tiết kiệm nhiều năm phát triển. Kế đến, vai trò của Xinjiang Aircraft Corporation là một chìa khóa quan trọng mà cả thế giới phải nhìn lại. Trong nhiều năm, công nghiệp hàng không Trung Quốc luôn bị đánh giá thấp do phụ thuộc vào công nghệ sao chép, nhưng điều mà nhiều quốc gia không chú ý là mức độ tự động hóa ngày càng tăng của các nhà máy quốc phòng Trung Quốc. Dây chuyền sản xuất mới của Xinjiang đã áp dụng robot hàn khung, hệ thống kiểm tra khuyết tật bằng cảm biến tự động và quy trình lắp ráp theo mô hình số hóa. Điều này cho phép họ giảm mạnh thời gian chỉnh sửa sau lắp ráp, vốn là yếu tố ngốn thời gian rất lớn trong các dự án tiêm kích tàng hình. Một điểm đặc biệt nữa là Trung Quốc sử dụng mô phỏng số hóa với công nghệ song sinh kỹ thuật số. Trong quá khứ, các hãng hàng không phải chế tạo nhiều nguyên mẫu vật lý để kiểm tra rung chấn, tính ổn định, độ bền, hệ thống ống dẫn, hệ thống điện tử và phản ứng của khung máy bay trong các điều kiện tải trọng khác nhau. Nhưng với mô hình số hóa, Trung Quốc có thể thực hiện phần lớn các thử nghiệm này trong môi trường ảo. Không phải mọi mô phỏng đều chính xác tuyệt đối, nhưng nó giúp họ loại bỏ nhiều lỗi ngay từ giai đoạn thiết kế, khiến số lượng nguyên mẫu cần chế tạo giảm xuống đáng kể. Điều này cắt ngắn chu kỳ phát triển mà các quốc gia khác phải kéo dài trong nhiều năm. Ngoài ra, thiết kế của J-35 được tối ưu để sản xuất hàng loạt ngay từ đầu. Điều này có nghĩa là thay vì chạy theo tham vọng tạo ra một chiếc tiêm kích hoàn hảo về mọi mặt, Xinjiang tập trung vào việc tạo ra một chiếc máy bay đủ để thực chiến, đủ để tàng hình, đủ để hải quân sử dụng mà vẫn duy trì khả năng sản xuất với tốc độ cao. Không giống J-20, vốn là tiêm kích hạng nặng với hệ thống cảm biến và khung máy bay phức tạp, J-35 đi theo hướng nhẹ hơn, đơn giản hơn và dễ nhân rộng hơn. Chính lựa chọn thiết kế này giúp Trung Quốc giảm bớt nhiều rào cản kỹ thuật và rút ngắn chu kỳ phát triển. Quan trọng hơn, J-35 còn được gắn liền với một mục tiêu chiến lược, triển khai trên tàu sân bay Type 003 và Type 004. Điều này đặt chương trình vào trạng thái ưu tiên quốc gia. Trung Quốc không thể chờ thêm 10 hay 15 năm để hoàn thiện một tiêm kích hải quân thế hệ 5, bởi điều đó đồng nghĩa với việc họ sẽ lùi sâu trong cuộc chạy đua với F-35C của Hoa Kỳ. Chính áp lực này khiến các nguồn lực tài chính, nhân lực và công nghệ được đổ dồn vào J-35, tạo nên tốc độ phát triển mà thế giới đang chứng kiến. Tất cả những yếu tố này kết hợp với sự hỗ trợ của công nghệ từ các chương trình không người lái như GJ-11 đã giúp Trung Quốc tái sử dụng nhiều thành phần stealth mà họ đã thử nghiệm. Việc chia sẻ hệ thống vật liệu hấp thụ radar, cảm biến hồng ngoại và công nghệ ổn định bay giữa các chương trình giúp họ tránh việc lặp lại những nghiên cứu vốn mất rất nhiều năm. Đây chính là một trong những lý do khiến thời gian hoàn thiện J-35 rút ngắn nhanh chóng. Vì vậy, sự xuất hiện nhanh bất thường của J-35 không phải phép màu, mà là kết quả của một chiến lược kéo dài nhiều năm, kết hợp giữa nền tảng có sẵn, tự động hóa cao, số hóa quy trình và áp lực chiến lược. Qua đó, bức tranh hiện ra không phải là một chương trình vội vàng, mà là một kế hoạch được chuẩn bị kỹ lưỡng trong bóng tối trước khi bùng nổ đúng thời điểm. Nếu phần đầu giải thích về nền tảng giúp J-35 khởi động nhanh hơn bình thường, thì phần tiếp theo chính là lý do cốt lõi khiến tốc độ phát triển của nó vượt khỏi mọi khuôn mẫu mà ngành công nghiệp hàng không quân sự từng ghi nhận. Đó chính là sự kết hợp giữa công nghệ động cơ nội địa,
khả năng tái sử dụng công nghệ stealth từ các chương trình trước và việc Trung Quốc xây dựng một hệ sinh thái nghiên cứu, sản xuất song song, không tách rời từng giai đoạn như các quốc gia khác. Khi nhìn vào tổng thể, có thể thấy việc J35 hoàn thiện nhanh không phải là kết quả của một yếu tố đơn lẻ, mà đến từ một chuỗi công nghệ liên kết, tạo thành một vòng phát triển khép kín mà ít quốc gia có thể tạo dựng. Trước hết, điều quan trọng nhất chính là sự xuất hiện của động cơ WS-19. Trong suốt nhiều năm, Trung Quốc bị đánh giá là điểm yếu động cơ, đặc biệt khi phải sử dụng phiên bản động cơ RD93 từ Nga cho các mẫu thử FC31 trước đó. RD93 không đủ mạnh, không tối ưu cho stealth và cũng không cho phép thực hiện các bài thử nghiệm kéo dài ở cường độ cao, nhưng sự ra đời của WS-19 đã mở ra một chương mới. Dòng động cơ này được thiết kế theo tiêu chuẩn dành cho tiêm kích tàng hình hải quân, với lực đẩy lớn hơn, khả năng chịu nhiệt cao và tiết kiệm nhiên liệu hơn. Sự cải tiến này giúp J35 không còn bị trói buộc bởi động cơ nhập khẩu và đặc biệt là không phải chờ đợi đối tác cung cấp linh kiện hay giấy phép thử nghiệm. Điều đó đồng nghĩa với việc công đoạn quan trọng nhất, thử nghiệm bay và kiểm tra hiệu suất, được đẩy nhanh đáng kể. Việc có một động cơ nội địa đủ mạnh là bước ngoặt mang tính quyết định, bởi nó giúp Trung Quốc rút ngắn được nhiều năm trong giai đoạn tinh chỉnh khung máy bay để tương thích với động cơ. Kế đến, J35 hưởng lợi trực tiếp từ một kho công nghệ stealth đã được Trung Quốc xây dựng suốt hơn một thập kỷ qua thông qua dự án J20 và các chương trình máy bay tàng hình không người lái. Những vật liệu hấp thụ radar, cấu trúc composite khối lượng nhẹ và các kỹ thuật giảm tín hiệu nhiệt vốn là bí mật trong J20 giờ đây đã có phiên bản thích ứng cho J35. Không những thế, các công nghệ này đã được kiểm chứng thực tế trong nhiều năm vận hành của J20, giúp giảm thiểu rủi ro kỹ thuật khi chuyển sang nền tảng mới. Việc tái sử dụng các công nghệ stealth có sẵn cho phép nhóm phát triển của Shenizang tập trung nhiều hơn vào tối ưu hóa khí động học và tích hợp vũ khí thừa kế, thay vì phải phát triển một hệ thống tàng hình hoàn toàn mới. Đây chính là lý do tại sao phần lớn báo cáo phân tích của phương Tây đều nhận định rằng tốc độ ra đời của J35 không phải là bất ngờ, nếu xét đến sự chuẩn bị từ các thế hệ máy bay trước. Ngoài ra, việc Trung Quốc phát triển J35 theo mô hình đa nhánh song song là yếu tố khiến các chuyên gia khó tiếp cận thông tin và khó hiểu được tiến độ thực sự của họ. Thay vì đi theo quy trình tuyến tính như Hoa Kỳ, nơi mỗi giai đoạn phải hoàn tất trước khi chuyển sang giai đoạn tiếp theo, Trung Quốc triển khai nhiều nhóm kỹ thuật làm việc cùng lúc. Một nhóm tối ưu hóa radar, nhóm khác thử nghiệm hệ thống điều khiển hỏa lực, trong khi đội ngũ thiết kế khí động học vẫn tiếp tục điều chỉnh. Điều này làm cho toàn bộ tiến trình gần như không có thời gian chết. Mỗi thay đổi được mô phỏng tức thì và kết quả được chuyển ngay sang nhóm liên quan. Mô hình làm việc này là một trong những lý do khiến J35 tăng tốc vượt bật mà không cần chờ đợi các bộ phận khác hoàn thiện trước. Một yếu tố khác ít được nhắc đến nhưng lại vô cùng quan trọng chính là sự hỗ trợ từ các chương trình máy bay không người lái tàng hình như GJ11. Những dự án UAV tàng hình này sở hữu phần mềm điều khiển bay, cảm biến, cấu trúc chịu lực và vật liệu stealth tương đồng với J35. Nhờ chia sẻ công nghệ giữa máy bay người lái và không người lái, Trung Quốc rút ngắn đáng kể quá trình thử nghiệm hệ thống điện tử và kiểm soát khí động học. Các thí nghiệm trong môi trường mô phỏng của UAV cho phép họ xác định trước các vấn đề mà J35 có thể gặp phải khi thực hiện nhiệm vụ tấn công, đột phá phòng không hoặc tác chiến trên biển. Do đó, khi J35 bắt đầu thử nghiệm, nó đã vượt qua nhiều bài kiểm tra vốn cần nhiều năm để hoàn thiện ở các quốc gia khác. Không thể không nhắc đến lý do đặc biệt quan trọng, J35 được tạo ra trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược leo thang. Sự xuất hiện của F-35C tại khu vực châu Á, Thái Bình Dương đã đặt Trung Quốc vào thế buộc phải sở hữu một đối trọng tương đương. Nếu Trung Quốc không có tiêm kích tàng hình hải quân trong thập kỷ này, họ sẽ đánh mất lợi thế trên không tại các vùng biển chiến lược. Chính vì vậy, J35 trở thành chương trình trọng điểm, được ưu tiên nguồn lực, nhân sự và tài chính ở mức cao nhất. Khi một dự án được đặt vào vị trí sống còn trong chiến lược quân sự, tốc độ của nó có thể vượt xa các quy trình thông thường. Điều làm cho câu chuyện của J35 thêm phần đặc biệt là việc nó không chỉ được triển khai như một máy bay chiến đấu đơn lẻ, mà là một phần của một hệ thống tác chiến mới. Trung Quốc đang hướng đến một mô hình kết hợp giữa tiêm kích tàng hình, UAV tấn công, hệ thống cảnh báo sớm và tàu sân bay thế hệ mới. Quy mô của hệ sinh thái này khiến J35 không thể chậm trễ, bởi nó đóng vai trò trung tâm trong chiến lược kiểm soát không gian trên biển. Sự xuất hiện nhanh chóng của J35 vì vậy trở thành điều tất yếu khi nhìn từ góc độ chiến lược tổng thể. Tất cả những yếu tố này hợp lại tạo nên tốc độ phát triển mà nhiều quốc gia khác xem là bất khả thi. Nhưng đối với Trung Quốc, đây chỉ là kết quả của một chuỗi chuẩn bị kéo dài nhiều năm, được triển khai trong im lặng và chỉ công bố khi đã đạt đến độ hoàn thiện đáng kể. Điều này giải thích vì sao J35 xuất hiện như thể nó đã tồn tại từ trước và vì sao nó trở thành một trong những chương trình phát triển nhanh nhất trong lịch sử máy bay quân sự hiện đại. Nếu những yếu tố kỹ thuật và công nghệ đã giải thích được phần nào tốc độ phát triển vượt chuẩn của J35, thì phần cuối cùng và quan trọng nhất nằm ở bối cảnh chiến lược khiến Trung Quốc buộc phải đẩy nhanh chương trình này bằng mọi giá. J35 không đơn thuần là một tiêm kích tàng hình thế hệ 5, mà là mắt xích trung tâm trong toàn bộ chiến lược kiểm soát vùng biển gần của Trung Quốc. Khi xét đến áp lực quân sự từ các đối thủ khu vực, nhu cầu thực chiến, tham vọng mở rộng ảnh hưởng và định hướng xây dựng cụm tàu sân bay thế hệ mới, chúng ta sẽ hiểu vì sao J35 không được phép chậm, thậm chí phải hoàn thành nhanh hơn kế hoạch ban đầu. Điểm đầu tiên cần làm rõ là sự xuất hiện ngày càng dày đặc của F-35C và F-35B trong khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Đây là điều mà các chiến lược gia Trung Quốc đã cảnh báo từ rất sớm. Khi Nhật Bản chuyển đổi tàu Izumo thành tàu sân bay hạng nhẹ mang F-35B, khi Hàn Quốc bắt đầu xem xét triển khai tiêm kích tàng hình hải quân, và khi Hoa Kỳ liên tục đưa nhóm tàu sân bay cùng F-35C hoạt động gần eo biển Đài Loan, Trung Quốc nhận ra rằng nếu không triển khai tiêm kích tàng hình hải quân trong thập kỷ này, họ sẽ hoàn toàn lép vế trong các tình huống xảy ra xung đột trên biển. F-35C không chỉ là một máy bay tàng hình, nó là trung tâm của mạng lưới cảm biến liên kết với vệ tinh, UAV, radar hạm đội và hệ thống chiến đấu tiên tiến. Một khi Trung Quốc không có khí tài ngang tầm để đối đầu, họ sẽ mất khả năng giành ưu thế trên không trong bất kỳ kịch bản nào. Từ tình thế này, lãnh đạo quân sự Trung Quốc không còn lựa chọn nào khác ngoài việc thúc đẩy J-35 trở thành câu trả lời trực tiếp cho F-35C. Điều đó giải thích vì sao chương trình được ưu tiên ở mức tối đa, thậm chí vượt trên nhiều dự án khác. Tài chính, vật lực, nhân lực và công nghệ đều được tập trung vào một mục tiêu duy nhất, tạo ra một tiêm kích tàng hình hải quân có thể hoạt động trên tàu sân bay Type 003 và Type 004 càng sớm càng tốt. Không một bộ phận nào được phép trì hoãn, và mọi nhóm nghiên cứu đều làm việc theo chế độ tăng cường. Chính điều này tạo ra tốc độ phát triển mà giới phân tích phương Tây ban đầu cho rằng không thể tin nổi. Một yếu tố quan trọng khác là sự thay đổi trong tư duy của Hải quân Trung Quốc về hình thức tác chiến trên biển. Khác với những thập kỷ trước, chiến lược mới của họ hướng đến việc tạo ra một hệ thống tác chiến tích hợp giữa tiêm kích tàng hình, nhóm tàu sân bay, UAV tấn công, tàu khu trục mang radar mảng pha và hệ thống tên lửa tầm xa. Trong hệ sinh thái này, J-35 đóng vai trò là lực lượng mở màn, đột phá phòng không đối phương, tạo hành lang an toàn cho các hệ thống khác tiến vào khu vực chiến đấu. Không có J-35, toàn bộ mô hình này sẽ bị mất đi mắt xích quan trọng nhất. Điều này khiến tiến độ phát triển J-35 trở nên cấp bách trong kế hoạch chiến lược tổng thể. Không chỉ vậy, sự thay đổi cách nhìn của Trung Quốc về chiến tranh tương lai cũng góp phần đáng kể vào tốc độ phát triển J-35. Theo quan điểm của các nhà hoạch định quốc phòng Trung Quốc, chiến tranh trong thập kỷ tới sẽ không phải là trận chiến kéo dài hàng năm, mà là những cuộc đối đầu nhanh, tập trung vào khả năng tấn công phủ đầu và chiếm ưu thế trong vài giờ đầu. Trong bối cảnh đó, một tiêm kích tàng hình thế hệ 5 có khả năng tác chiến đa dụng, mang vũ khí trong khoang, tránh radar đối phương và phối hợp với UAV tấn công là công cụ then chốt. Sự cấp thiết của việc chuẩn bị cho những kịch bản này khiến tiến độ J-35 tăng tốc theo đúng nghĩa đen. Một lý do khác ít được thảo luận nhưng lại mang tính quyết định là mục tiêu thương mại dài hạn. Trung Quốc hiểu rằng thị trường máy bay chiến đấu thế hệ 4,5 đã dần bão hòa. Các quốc gia đang tìm kiếm tiêm kích thế hệ 5 với giá vừa phải, không phụ thuộc vào các hiệp ước nghiêm ngặt của Hoa Kỳ. J-35 nhờ thiết kế tầm trung, chi phí vận hành thấp hơn và khả năng tùy biến cao, có thể trở thành ứng viên tiềm năng cho các quốc gia đang muốn sở hữu tiêm kích tàng hình nhưng không thể tiếp cận F-35. Nếu J-35 được sản xuất nhanh, ổn định và đủ đáng tin cậy, Trung Quốc có thể chiếm lĩnh thị trường xuất khẩu quốc phòng trong vài năm tới. Chính yếu tố kinh tế này tạo áp lực ngầm buộc chương trình phải chạy với tốc độ tối đa. Ngoài ra, các yếu tố chính trị nội bộ cũng góp phần khiến J-35 được tăng tốc. Trong hệ thống quân sự, chính trị Trung Quốc, các chương trình vũ khí chiến lược không chỉ mang ý nghĩa quân sự, mà còn tượng trưng cho năng lực công nghệ quốc gia. Việc J-35 xuất hiện sớm hơn dự kiến là một thông điệp mạnh mẽ được gửi ra thế giới rằng Trung Quốc không chỉ theo kịp mà còn có thể vượt lên trong một số lĩnh vực chiến lược. Điều này giúp củng cố hình ảnh quốc gia, tăng vị thế trên bàn đàm phán quốc tế và tạo động lực để các cơ quan liên quan đẩy nhanh tốc độ hoàn thành dự án. Sự kết hợp của các yếu tố quân sự, chiến lược, kinh tế, công nghệ và chính trị đã tạo ra một môi trường mà trong đó sự chậm trễ không phải là lựa chọn. J-35 phải ra đời nhanh, phải thử nghiệm nhanh và phải sẵn sàng cho biên chế nhanh hơn các mẫu máy bay trước đây. Điều này không chỉ phản ánh tham vọng của Trung Quốc, mà còn phơi bày cách họ xây dựng sức mạnh quân sự thông qua các chương trình quy mô lớn được triển khai trong im lặng. Sự xuất hiện của J-35 vì thế không chỉ là sự thành công của một mẫu máy bay, mà còn là minh chứng cho sự thay đổi trong cách Trung Quốc tiến hành phát triển vũ khí chiến lược. Khi nhìn vào toàn bộ tiến trình, có thể thấy rằng tốc độ không tưởng của J-35 là kết quả của một chuỗi yếu tố đan xen: công nghệ mới, động cơ nội địa, quy trình sản xuất song song, áp lực chiến lược và tham vọng kiểm soát bầu trời khu vực. J-35 không đơn thuần là một tiêm kích tàng hình, mà là biểu tượng cho một thế hệ phát triển vũ khí mới, nơi tốc độ và sự bí mật trở thành vũ khí chiến lược hàng đầu. Khi khép lại toàn bộ câu chuyện về tốc độ phát triển bất thường của J-35, có thể thấy rõ rằng đây không chỉ là hành trình của một mẫu máy bay chiến đấu mới, mà là minh chứng cho sự thay đổi toàn diện trong cách Trung Quốc xây dựng sức mạnh quân sự của mình. Những gì thế giới nhìn thấy ở J-35 không đơn thuần là thành quả kỹ thuật, mà là bức tranh rộng hơn, nơi công nghệ, chiến lược, chính trị và tham vọng quốc gia hòa vào nhau tạo thành một quá trình tăng tốc có chủ ý. Từ nền tảng FC-31 đã được thử nghiệm nhiều năm, đến dây chuyền tự động hóa của Xinjiang, từ động cơ WS-19 nội địa đến mô phỏng số hóa song sinh kỹ thuật số, tất cả đều cho thấy Trung Quốc đã chuẩn bị kỹ càng để rút ngắn thời gian phát triển mà không làm giảm độ phức tạp của một tiêm kích tàng hình thế hệ 5. Quan trọng hơn, sự xuất hiện nhanh chóng của J-35 phản ánh cách Trung Quốc nhìn nhận chiến tranh trong tương lai, một cuộc đua tốc độ, nơi quốc gia nào có thể triển khai năng lực tác chiến sớm hơn sẽ nắm lợi thế áp đảo. Với sự trỗi dậy mạnh mẽ của F-35C trong khu vực, Trung Quốc bắt buộc phải có câu trả lời tương xứng.
Và J-35 chính là hiện thân của câu trả lời đó, không chỉ để đối đầu trực tiếp mà còn để bảo đảm rằng các nhóm tàu sân bay thế hệ mới của họ không trở thành những khối thép khổng lồ dễ bị tổn thương. J-35, theo cách đó, không chỉ là một máy bay mà là một tấm khiên và đồng thời là một thanh kiếm chiến lược. Nhìn từ góc độ kinh tế, chính trị, J-35 còn là tham vọng vươn ra thế giới. Một tiêm kích tàng hình có chi phí vận hành thấp, khả năng tùy biến cao và không bị ràng buộc bởi các quy định xuất khẩu nghiêm ngặt có thể trở thành lựa chọn hấp dẫn cho nhiều quốc gia. Điều này đặt Trung Quốc vào vị thế có thể định hình thị trường máy bay quân sự thế hệ mới, khiến tốc độ phát triển không chỉ là yếu tố kỹ thuật mà còn là chiến lược kinh tế dài hạn. Tuy vậy, đằng sau tất cả những phân tích kỹ thuật và tính toán chiến lược, điều khiến J-35 thực sự nổi bật chính là cách nó được phát triển trong bí mật, chỉ lộ diện khi gần hoàn thiện. Điều này tạo ra sự bất ngờ lớn cho thế giới và khiến câu chuyện về J-35 mang sắc thái của một hồ sơ tuyệt mật. Sự bí ẩn ấy khiến không ít người đặt câu hỏi liệu còn bao nhiêu chương trình khác đang được triển khai âm thầm theo cách tương tự. Và chính ở đây, vai trò của những kênh phân tích quân sự độc lập như hồ sơ quân giới trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Chúng ta không chỉ đơn thuần nhìn vào một chiếc máy bay, mà đang mở từng lớp của một chiến lược quốc gia lớn hơn nhiều. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những bí mật quân sự, những công nghệ bị che giấu và những phân tích sâu mà truyền thông chính thống không nói đến, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay lúc này. Chúng ta còn rất nhiều hồ sơ tuyệt mật khác đang chờ được mở ra.